Chương 1. Cửu chân oán hận. Gió chiều ở Cửu Chân hôm nay không còn mang theo vị mặn mòi của biển, mà chỉ thổi lên từng cơn khô khóc, cuốn bụi đất bay mịt mù. Phiên chợ chiều, lẽ ra là lúc ồn ào đông vui nhất, thì nay lại sơ sát một cách đến nao lòng. Không có tiếng mời chào, chỉ có những ánh mắt lấm lét, sợ hãi. Vài người bán hàng vội vã dọn mớ rau, vài con cá câu được, chỉ mong về nhà trước khi trời sập tối, trước khi bóng dáng của đám lính Ngô xuất hiện. Nhưng mong ước nhỏ nhoi đó không thành. Từ phía cổng thành, tiếng giày da nện xuống mặt đường đất huênh hoang, kèm theo tiếng cười nói mang rợ. Một toán lính Ngô đi tuần. Mục đích của chúng không phải là giữ trật tự, mà là để gieo rắc nỗi kinh hoàng. Tên lính đi đầu, mặt sẹo, hất hàm nhìn quanh. Ánh mắt hắn dừng lại ở một bà cụ gánh hoa quả đang run rẩy đứng bên vệ đường. Hắn chẳng nói chẳng rằng, tiện tay giật lấy nải chuối rồi thô bạo đá thẳng vào gánh hoa quả. Hắn rít lên. Ai cho ngươi cản đường ta, lũ mọi cừu chân. Hoa quả lăn lông lốc trên đường, lẫn vào cát bụi. Bà cụ nức lên ngã quỵ xuống, không dám khóc. Sự việc diễn ra quá nhanh, nỗi sợ hãi còn chưa kịp lan ra, thì ở góc chợ một tiếng bóp. Chát chúa khác vang lên, theo sau là tiếng rên rỉ. Một người đàn ông gầy gò bị lôi ra giữa chợ. Tội của anh ta là chậm nộp thuế. Hai tên lính đô hộ thay nhau, quất roi da lên tấm lưng trần. Mỗi nhát roi quất xuống, da thịt lại tóe máu, lằn lên những vết hằn tím ngắt. Vợ con anh ta, rách rưới, gầy còm, quỳ lại van xin, nhưng chỉ nhận lại cái xô ngã không thương tiếc của đám lính. Tiếng cười khoái trá của chúng hòa cùng tiếng roi quất, tiếng van xin, tiếng rên la, quyện với mùi mồ hôi và mùi máu tanh nồng, tạo thành một thứ không khí đặc quánh, ngột ngạt đầy tàn bạo. Màn đêm buông xuống, cũng không che nổi nỗi thống khổ, khiến Cửu Chân chìm vào một màn đêm không yên bình. Từ các ngõ nhỏ, tiếng than khóc vang trời. Đó là tiếng khóc tỉ tê của người vợ mất chồng vì bị bắt đi phu, là tiếng nức nở của những đứa trẻ đói lả bên người mẹ không còn sữa, và cả tiếng rên la thoi thóp của người đàn ông bị đánh ban chiều. Những âm thanh đó hòa vào nhau, xé nát màn đêm tĩnh mịch, đè nặng lên từng mái nhà. Trong một ngôi nhà khang trang hơn những nóc nhà tranh xung quanh, một cô gái trẻ đứng lặng trong bóng tối. Ánh lửa từ ngọn đèn dầu, le lói không đủ để soi rõ mặt, chỉ thấy bóng cô đổ dài trên vách. Cô đứng đó, bất động, như một bức tượng tạc bằng đá hoa cương lạnh lùng. Cô nghe rõ mồn một từng tiếng khóc, từng tiếng rên. Bàn tay giấu trong tay áo của cô siết chặt lại, đến mức móng tay đâm vào da thịt. Ánh mắt cô gái nhìn ra màn đêm đặc quánh bên ngoài, không phải là ánh mắt sợ hãi hay bi lụy, mà là một ánh mắt rực lửa, căm phẫn. Ngọn lửa căm hờn trong mắt cô gái cũng là ngọn lửa của cả Cửu Chân đêm đó, lòng oán hận không còn là nước mắt. Nó đã nung đặc lại như sắt nung trong lò, như một ngọn núi lửa đang âm ỉ sôi sục dưới lòng đất, chỉ chờ ngày bùng nổ, để phun trào và thiêu rụi tất cả. Chương 2. Người con gái phi thường. Ngôi nhà của hào trưởng Triệu Quốc Đạt, nơi cô gái trẻ đứng trong bóng tối đêm qua, quả thực khang trang hơn hẳn những nóc nhà tranh xung quanh. Nhưng cái vẻ khang trang ấy không che nổi một nỗi u uất, nặng nề, cũng như bầu trời Cửu Chân bị mây đen của ách đô hộ che phủ. Cha mẹ mất sớm, Triệu Thị Trinh sống cùng người anh trai Triệu Quốc Đạt. Sáng nay, trong khi anh trai đang nén giận, cau mày bên đống sổ sách điền trang, cố tìm cách đối phó hợp lệ với đám quan lại hà khắc, thì Triệu Thị Trinh lại chọn một con đường hoàn toàn khác. Cô đang ở bên bàn thờ tổ tiên. Trên đó, ngoài bát hương, là thanh kiếm báu của cha cô để lại. Cô không thắp hương cầu nguyện, mà làm một việc thực tế hơn, dùng một tấm vải lụa mềm, cẩn trọng lau chùi từng tấc thép trên lưỡi kiếm. Động tác của cô vừa thành kính, vừa dứt khoát. Ánh thép lạnh lùng phản chiếu khuôn mặt cô, một khuôn mặt không phải vẻ yểu điệu thục nữ, mà là một vẻ đẹp uy dũng lạ thường. Sự phi thường của Triệu Thị Trinh đã sớm bộc lộ. Chiều hôm đó, ngoài sân võ, trong khi Triệu Quốc Đạt lo việc, cô không tập một mình. 6 tráng đinh khỏe mạnh nhất trong trang đang vây quanh cô. Một tráng đinh vạm vỡ, tay cầm côn, bổ một cú trời giáng. Triệu Thị Trinh không đỡ, cô lách người qua một bên trong gang tấc, nhanh như một con sóc. Cùng lúc đó, cô xoay người, dùng đốc kiếm thúc mạnh vào huyệt đạo bên sườn hắn. Một đòn hiểm và chính xác. Tên tráng đinh kêu lên một tiếng, mắt trợn ngược, rồi ngã lăn ra, co quắp.
Hai người khác đồng loạt xông tới. Cô không lùi, mà bước tới, dùng sức mạnh phi thường gạt văng hai ngọn giáo gỗ, khiến chúng chệch hướng. Cô quát lớn một tiếng, quát không phải la hét, mà dứt khoát, uy nghiêm, vang dội như tiếng chuông đồng. Đứng dậy, tấn công yếu ớt như vậy làm sao giết được giặc. Sáu tráng đinh lồm cồm bò dậy, mồ hôi nhễ nhại, nhìn cô với ánh mắt vừa kiêng nể, vừa sợ hãi. Lúc này, người ta mới thấy rõ dung mạo của cô, một dung mạo phi thường. Thân hình cô cao lớn hơn hẳn nữ nhi thường tình, vầng trán cao, cương nghị, và đôi mắt sáng rực như có lửa, một thứ lửa uy nghiêm, khiến người ta không dám nhìn thẳng. Tối đến, khi những âm thanh ai oán của Cửu Chân lại vọng lên, cô một mình đứng trên triền núi sau nhà, nhìn về phía lỵ sở của Quân Ngô, nơi ánh đèn đuốc của chúng vẫn sáng trưng. Hình ảnh bà cụ bị đá văng gánh hoa quả, hình ảnh người đàn ông bị đánh đến tóe máu ở chợ chiều hôm qua, lại hiện về trong tâm trí cô. Cô không siết tay nữa. Cô rút phát thanh kiếm, vừa lau chùi ban sáng ra khỏi vỏ. Ánh trăng mờ ảo rọi lên lưỡi thép lạnh buốt. Một nhát chém nhanh và mạnh, cắm sâu vào thân cây cổ thụ bên cạnh. Nợ máu, phải trả bằng máu. Cô rít lên. Mỗi ngày chứng kiến cảnh nước mất nhà tan, lòng căm thù giặc Ngô trong cô không chỉ là sự căm phẫn, nó đã hóa thành ý chí, thành mục tiêu duy nhất, rèn luyện, chờ ngày nổi dậy, quét sạch lũ giặc tàn bạo ra khỏi bờ cõi. Chương 3, lời thề chém cá kình Biển Đông. Triệu Quốc Đạt nhìn em gái, lòng vừa tự hào lại vừa có chút đăm chiêu. Ông thương em mồ côi cha mẹ từ nhỏ, nhưng ông cũng là người hiểu rõ em gái mình hơn ai hết. Ông biết cái chí của Triệu Thị Trinh không nằm ở tơ lụa, gấm vóc. Thấy em gái ngày đêm chỉ lo việc binh đao, tập luyện cung kiếm, ông vừa thương, vừa cảm phục, nhưng cũng muốn thử một lần cuối để chắc chắn về con đường mà em gái ông sẽ chọn. Bữa cơm tối hôm đó, không khí trong nhà trầm lắng hơn thường lệ. Ngoài trời, tiếng côn trùng rỉ rả. Triệu Thị Trinh vẫn ăn dùng bữa như thường lệ, bình thản và mạnh mẽ. Triệu Quốc Đạt đắn đo hồi lâu, ánh mắt thoáng vẻ thăm dò. Ông gắp một miếng thức ăn vào bát em gái, rồi cất lời, giả vờ ngập ngừng. Thị Trinh à, em cũng đã lớn rồi. Triệu Thị Trinh ngước nhìn anh, ánh mắt trong veo, chờ đợi. Triệu Quốc Đạt cố nén một nụ cười, tiếp tục vai diễn của mình, giọng có phần ái ngại. Chuyện chồng con, anh thấy có đám con trai nhà họ Lý bên quận bên, cũng là nhà hào phú, có học. Họ có đánh tiếng, hay là... Triệu Thị Trinh đặt mạnh đôi đũa xuống bát, tạo nên một âm thanh khô khốc, cắt đứt lời nói của anh trai. Không khí lập tức căng thẳng. Phản ứng này, mạnh mẽ hơn cả điều Triệu Quốc Đạt dự tính. Cơn giận của cô đã vượt qua giới hạn của cảm xúc thông thường, nó đã hóa thành một tảng băng lạnh buốt. Cô đứng bật dậy, cô không nhìn anh trai, mà bước thẳng ra ngoài sân, đứng dưới bầu trời đêm lồng lộng gió. Cô đưa mắt nhìn về phía xa, nơi có tiếng sóng biển đông vẳng lại. Cô hít một hơi thật sâu, lòng ngực phập phồng. Gió biển thổi tung mái tóc. Rồi, cô cất tiếng. Tiếng nói của cô không còn là lời thì thầm, mà dõng dạc, vang dội như chuông, như sấm, át cả tiếng gió gào. Tôi muốn cưỡi cơn gió mạnh, đạp luồng sóng dữ, chém cá kình ở Biển Đông, quét sạch bờ cõi, để cứu dân ra khỏi nơi đắm đuối, chứ không thèm bắt chước người đời, cúi đầu, cong lưng làm tỳ thiếp cho người ta. Câu nói vừa dứt, Triệu Quốc Đạt như bị một luồng điện chạy dọc sống lưng. Ông sững sờ. Sự sững sờ này không phải vì ngạc nhiên, ông biết chí hướng của em gái mình, mà là vì kinh ngạc. Ông kinh ngạc trước tầm vóc vĩ đại, hào hùng trong từng câu chữ vừa thốt ra. Ông bước vội ra sân, nỗi lo lắng giả vờ tan biến, thay vào đó, một nụ cười tự hào và mãn nguyện hiện rõ trên khuôn mặt ông. Hay lắm em gái. Triệu Thị Trinh quay lại, có chút ngạc nhiên trước phản ứng của anh mình. Triệu Quốc Đạt cười sảng khoái, tiếng cười phá tan bầu không khí nặng nề. Anh chỉ thử lòng em thôi. Anh biết từ lâu, cái chí của em không ở nơi tơ lụa, bếp núc tầm thường. Anh chỉ không ngờ, nó lại vĩ đại đến thế. Ông bước lên, đặt bàn tay rắn rỏi của mình lên vai Triệu Thị Trinh. Giọng, ông cũng trở nên đanh thép, không còn là lời của một người anh lo lắng, mà là lời của một người đồng chí. Anh cũng đã chờ ngày này từ lâu. Nợ nước thù nhà, lũ giặc Ngô tàn bạo, há có thể đội trời chung. Được, nếu chí em đã quyết, thì anh chính là người đầu tiên đi theo em. Ông nói giọng rền vang, rồi vỗ mạnh vào chuôi kiếm bên hông mình. Ông siết chặt vai em gái. Từ nay,
Hay anh em ta gác lại việc riêng, chúng ta sẽ đồng lòng, mưu tính nghiệp lớn. Dưới bầu trời cửu chân đêm đó, hai bóng người đứng cạnh nhau, cùng nhìn về một hướng. Ngọn núi lửa oán hận âm ỉ bấy lâu, nay đã bắt đầu rục rịch với dấu hiệu dâng trào. Chương 4. Thu phục voi trắng một ngà. Từ đó, công cuộc chuẩn bị khởi nghĩa được bí mật mà ráo riết tiến hành. Trên dãy núi Nưa hùng vĩ, một căn cứ đã dần hình thành. Dưới sự chỉ huy của hai anh em, các tráng đinh cửu chân ngày đêm rèn đúc vũ khí, tích trữ lương thảo và luyện tập võ nghệ. Ngọn lửa căm hờn âm ỉ bấy lâu, nay đã có nơi hội tụ, chờ ngày bùng cháy. Nhưng một thử thách bất ngờ ập đến. Một buổi sáng, khi Triệu Thị Trinh đang huấn luyện nghĩa quân, thì từ dưới chân núi, mấy người dân làng hớt hải chạy lên, mặt cắt không còn giọt máu. Bẩm hào trưởng, bẩm cô Trinh, con voi trắng, nó lại xuống núi. Người báo tin thở không ra hơi, chỉ tay về phía cánh đồng, nơi những đám khói bụi đang bốc lên. Tiếng cây cối gãy đổ răng rắc và tiếng gầm rống mang dại vọng lên, nghe đinh tai nhức óc. Cả căn cứ náo động, họ đều biết con voi trắng một ngà này. Đó là một con ác thú thành tinh, vô cùng hung dữ, không hiểu từ đâu tới, ngự trị trong rừng sâu. Nó thường xuyên xuống núi phá phách nương rẫy, quật đổ nhà cửa. Đã có biết bao thợ săn giỏi, tráng đinh khỏe mạnh của cửu chân tìm cách thu phục nó, nhưng đều thất bại thảm hại, kẻ mất mạng người tàn phế. Nỗi sợ hãi bắt đầu len lỏi trong hàng ngũ nghĩa quân. Họ không sợ giặc Ngô, nhưng con ác thú này là một nỗi ám ảnh khác, một sức mạnh thiên nhiên cuồng nộ. Triệu Quốc Đạt cau mày, nắm chặt chuôi kiếm. Ông lo lắng. Con thú này phá phách quá, nếu không trị được nó, dân làng hoang mang, nghĩa quân cũng khó lòng yên ổn luyện tập. Trong khi mọi người còn đang xôn xao, sợ hãi, thì Triệu Thị Trinh, người từ nãy đến giờ vẫn im lặng quan sát, bỗng nhiên ánh mắt lóe lên. Bà nhìn con voi trắng đang tung hoành ở phía xa, không phải bằng ánh mắt sợ hãi, mà bằng ánh mắt của một thợ săn, nhìn thấy con mồi xứng tầm. Nó là của ta. Bà cất tiếng giọng bình thản nhưng đanh thép. Triệu Quốc Đạt giật mình quay lại. Trinh, em định làm gì? Nó là ác thú, nguy hiểm lắm. Bà Triệu lắc đầu, ánh mắt cương quyết. Muốn làm việc lớn, không thể không có uy. Muốn trị giặc, trước hết phải trị được thú. Con voi này chính là trời ban cho chúng ta. Thu phục được nó, chính là thu phục được lòng quân, răn đe được lòng giặc. Nó sẽ là chiến thú của em. Nói rồi, bà không đợi anh trai kịp phản ứng, tay xách ngọn lao, mình khoác vội tấm áo da, rồi cứ thế một mình tiến thẳng về phía rừng sâu, nơi con voi trắng đang gầm rống. Cả căn cứ nín thở. Triệu Quốc Đạt và các nghĩa quân lo lắng nhìn theo, không dám cản, nhưng cũng không dám rời mắt. Bà Triệu tiến vào rừng, không khí lập tức trở nên căng thẳng. Tiếng chim hót biến mất, chỉ còn tiếng lá xào xạc và tiếng gầm gừ mỗi lúc một gần. Bỗng mặt đất rung chuyển. Từ trong đám cây rậm rạp, con voi trắng một ngà khổng lồ xuất hiện. Nó to như một quả đồi nhỏ, cặp mắt đỏ ngầu sụt lên, cái ngà trắng duy nhất chĩa thẳng về phía trước, nhọn hoắt. Thấy có người dám chặn đường, nó gầm lên một tiếng kinh thiên động địa, rồi lao thẳng tới, định dùng thân hình đồ sộ đè nát kẻ cản đường. Nghĩa quân trên núi Nưa hét lên một tiếng kinh hãi. Nhưng Triệu Thị Trinh không né tránh. Cô đứng yên như một bức tượng đồng, ánh mắt lạnh lùng nhìn thẳng vào con ác thú. Ngay khi nó chỉ còn cách vài sải tay, cô mới gầm lên một tiếng gầm còn uy dũng hơn cả thú dữ. Súc sinh xem chiêu. Cùng lúc đó, bà dồn sức, phóng mạnh ngọn lao trong tay. Ngọn lao không đâm vào con voi. Nó sượt qua mang tai con thú nhanh như một tia chớp, rồi phập, cắm thẳng vào một thân cây cổ thụ phía sau. Ngọn lao xuyên qua thân cây, chỉ còn trơ lại phần đuôi đang rung lên bần bật. Con voi trắng khổng lồ khựng lại. Một con ác thú, nó không hiểu mưu kế, nhưng nó hiểu được sức mạnh. Nó cảm nhận được luồng sức mạnh phi thường, thần thánh vừa lướt qua mình. Nó dừng lại, quay đầu nhìn ngọn lao đang cắm xuyên qua thân cây. Lần đầu tiên, trong cặp mắt đỏ ngầu của nó, một thoáng sợ hãi xuất hiện. Nó quay lại nhìn cô gái vóc người nhỏ bé so với thân hình của nó đang đứng trước mặt. Triệu Thị Trinh vẫn đứng yên tại chỗ, nhưng khí phách từ người bà tỏa ra ngùn ngụt, uy nghiêm như một vị thần. Bà nhìn thẳng vào mắt nó, không một chút run sợ. Bằng khí phách uy nghiêm của một vị tướng, bằng sức mạnh thần vũ không thể giải thích,
bà đã khuất phục con ác thú. Con voi trắng gầm gừ vài tiếng nhỏ dần, rồi nó từ từ chùn bước. Nó lùi lại, và trong sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người, rồi chậm rãi quỳ hai chân trước xuống, cúi cái đầu khổng lồ trước Triệu Thị Trinh. Cả núi nưa im phăng phắc, rồi bỗng vỡ òa. Trời ơi, cô Trinh thu phục được thần voi rồi. Đúng là nữ tướng, chỉ có nữ tướng mới làm được. Tiếng reo hò vang dội cả một góc rừng. Triệu Quốc Đạt bật cười ha hả, nụ cười đầy tự hào và mãn nguyện. Triệu Thị Trinh bước tới, vỗ nhẹ lên cái vòi của con voi. Nó ngoan ngoãn đưa vòi ra, đỡ bà lên lưng. Một cảnh tượng hùng tráng chưa từng có. Triệu Thị Trinh trong bộ võ phục đơn sơ, mái tóc tung bay, hiên ngang cưỡi trên lưng con voi trắng một ngà khổng lồ, bước ra khỏi rừng trong tiếng reo hò vang dội của nghĩa quân. Từ ngày đó, con voi trắng một ngà trở thành vật cưỡi trung thành, sẵn sàng cùng bà chinh chiến. Uy danh của Triệu Thị Trinh càng tăng vọt, không chỉ là một hào trưởng, bà đã trở thành một biểu tượng, một vị nữ tướng trong lòng dân chúng Cửu Chân. Chương 5, Nhụy Kiều tướng quân phất cờ. Năm 248, sau bao nhiêu năm nung nấu, bao nhiêu căm hờn dồn nén, bao nhiêu công sức chuẩn bị, thời cơ cuối cùng đã chín mùi. Trời vừa rạng đông, trên đỉnh núi Nưa, không khí trang nghiêm đến ngạt thở. Hàng ngàn nghĩa quân đã tề tựu đông đủ, áo vải, mũ mây, vũ khí là gươm đao, là giáo mát, là cả những nông cụ đã được mài sắt. Họ đứng im phăng phắc, mắt hướng về đài tế cờ, vừa được lập vội bằng đá núi. Gió sớm trên núi Nưa lồng lộng, thổi phần phật lá cờ khởi nghĩa lớn. Triệu Quốc Đạt, trong bộ giáp trụ chỉnh tề, dõng dạc đọc lời hịch, kể tội ác tày trời của giặc Ngô, kêu gọi nghĩa quân đồng lòng đứng lên, quét sạch quân thù, giành lại non sông. Từng lời, từng chữ của ông như búa tạ nện vào lòng ngực, khơi dậy lòng căm phẫn sục sôi. Khi lời hịch vừa dứt, từ phía sau, mặt đất bỗng rung chuyển. Con voi trắng một ngà khổng lồ, lừng lững bước ra, và trên lưng nó, Triệu Thị Trinh xuất hiện. Một cảnh tượng hùng tráng đến mức tất cả nghĩa quân đều phải nín thở. Bà không còn là cô gái Cửu Chân mặc áo da đi săn thú. Hôm nay, bà mặc một bộ áo giáp vàng rực rỡ, chói lòa dưới ánh nắng ban mai. Chân bà đi đôi guốc ngà lấp lánh, mái tóc đen dài được búi cao, lộ rõ vầng trán cương nghị và ánh mắt rực lửa. Bà không cần nói một lời, chỉ riêng hình ảnh đó, oai phong lẫm liệt, uy nghiêm như một vị nữ thần chiến tranh giáng thế, đã đủ để kích động tinh thần của hàng ngàn con người. Nhụy Kiều tướng quân, Một người lính cất tiếng hô. Nhụy Kiều tướng quân. Hàng ngàn tiếng hô cùng lúc vang lên, dội vào vách đá, như sấm rền. Họ đã tôn bà là Nhụy Kiều tướng quân của mình. Bà Triệu nghe rõ danh xưng ấy. Bà nhắm mắt lại một khoảnh khắc, hít một hơi thật sâu, chấp nhận sứ mệnh rồi bà mở mắt, giơ cao tay, tiếng hô lập tức im bặt. Bà rút phát thanh kiếm báu của cha mình ra khỏi vỏ, ánh thép lóe lên sắc lẹm. Bà không hô khẩu hiệu, mà chỉ dứt khoát chĩa mũi kiếm về phía Lỵ Sở Cửu Chân đang chìm trong sương sớm. Giờ đã đến, xuất quân. Tiếng hô vang dội của bà như một mệnh lệnh không thể chống cãi. Con voi trắng ngẩng cao vòi, gầm lên một tiếng kinh thiên động địa, rồi dẫn đầu lao xuống núi. Hàng ngàn nghĩa quân, như một dòng thác lũ bị vỡ đê, ào ào lao theo. Tiếng hô giết của họ hòa làm một, khiến mặt đất dưới chân rung động, khí thế ngút trời. Cuộc khởi nghĩa nổ ra như bão táp. Đoàn quân do Nhụy Kiều tướng quân dẫn đầu, cưỡi trên con voi trắng khổng lồ, đã trở thành một biểu tượng kinh hoàng đối với quân Ngô. Tường thành Lỵ Sở Cửu Chân, vốn được xây kiên cố, đã không thể cản được sức mạnh của con voi thần. Nó hút sập cổng thành, mở đường cho nghĩa quân tràn vào như nước vỡ bờ. Quân Ngô, vốn quen thói hà hiếp dân lành, lần đầu tiên đối mặt với một đội quân có khí thế và lòng căm thù lớn đến vậy, đã hoàn toàn vỡ trận. Chúng hoảng loạn, vứt bỏ giáp trụ giẫm đạp lên nhau mà chạy. Cảnh tượng diễn ra nhanh và dồn dập. Thành Cửu Chân thất thủ. Cơn bão táp tiếp tục càn quét. Đi đến đâu, quân của bà Triệu cũng được nhân dân ủng hộ nhiệt liệt. Những người dân bị áp bức hôm qua, hôm nay đã mở toang cửa mang lương thực, nước uống ra tiếp tế, rồi cầm vũ khí gia nhập đoàn quân. Từ Cửu Chân, khí thế lan rộng ra tận Giao Chỉ. Các thành trì, Lỵ Sở khác của quân Ngô lần lượt bị đánh chiếm. Trong một đồn lũy còn sót lại,
Một tên tướng Ngô mặt mày tái mét, run rẩy lắng nghe đám tàn quân báo cáo. Bẩm tướng quân, không thể chống cự nổi. Tên tướng túm lấy cổ áo tên lính giọng run rẩy, nhưng cố gắng lên. Một đám giặc cỏ, sao không chống nổi? Tên lính quỳ rạp xuống, giọng lạc đi vì sợ hãi. Không phải giặc cỏ, là vua bà. Bà ta mặc giáp vàng, cưỡi voi trắng một ngà khổng lồ, bà lao vào trận địa như trốn không người. Bà ta không phải người, bà ta là thần thánh. Nỗi kinh hoàng lan nhanh hơn cả tốc độ của đoàn quân. Quân giặc Ngô, từ tướng đến lính, bắt đầu truyền tai nhau một câu nói giọng đầy khiếp sợ. Hoành qua đương hổ dị, đối diện bà Vương Nan. Chương 6. Cuộc phản công của Lục Dận. Tin tức Cửu Chân đại loạn, giao chỉ thất thủ, bay nhanh như gió độc về tận kinh đô kiến nghiệp của nhà Ngô. Trong cung điện nguy nga, Tôn Quyền, lão vương của nước Ngô, đang nghe tin báo, hắn ném mạnh chén trà xuống đất. Mảnh sứ vỡ tan tành, Tôn Quyền tức giận, râu vểnh lên. Vô lý, tướng lĩnh của ta ở Giao Châu toàn một lũ bất tài. Để một con đàn bà cưỡi voi làm loạn, mặt mũi Đông Ngô ta còn để đâu? Sỉ nhục cho cả triều đình. Bọn quan lại run rẩy, không dám thở mạnh. Tôn Quyền nhận ra mối nguy hiểm. Hắn biết, nếu không dập tắt ngọn lửa này ngay, nó sẽ lan ra cả các quận khác. Hắn cần một kẻ không chỉ biết đánh trận, mà còn phải đủ tàn nhẫn và mưu mẹo. Triệu Lục giận. Hắn gầm lên và kêu to. Một người đàn ông từ hàng quan võ bước ra. Hắn không cao lớn, không vạm vỡ như các tướng khác. Lục Dận, con trai của danh tướng Lục Tốn, có vóc người gầy gò, khuôn mặt trắng bệch, nhưng đôi mắt thì ti hí, luôn ẩn giấu một sự thâm hiểm, tính toán. Hắn không có cái uy của hổ, nhưng có cái hiểm của rắn độc. Hắn là kiểu người chiến thắng bằng cách chờ đợi đối thủ tự nhiễm độc mà chết. Lục Dận quỳ xuống. Có mặt tướng. Tôn Quyền chỉ tay về phương Nam. Ta cho Khanh 8.000 quân tinh nhuệ, chức Giao Châu thứ sử. Bằng mọi giá, phải dập tắt cho ta ngọn lửa của con nha đầu họ Triệu đó. Mang đầu nó về đây. Thần tuân chỉ. Lục Dận dập đầu, một nụ cười lạnh lẽo, khó phát hiện thoáng qua trên mép hắn. Đội quân 8.000 tinh nhuệ của Lục Dận, toàn lính thiện chiến, nhanh chóng đổ bộ lên Giao Châu. Nhưng khi đến nơi, Lục Dận không vội vàng tổng tấn công như các tướng Ngô trước đó. Từ trên thành lũy của một đồn quân Ngô còn sót lại, Lục Dận đứng trên vọng gác cao, nheo đôi mắt ti hí của mình lại, quan sát doanh trại của nghĩa quân. Hắn thấy khí thế hừng hực, cơ sĩ rợp trời. Hắn đặc biệt chú ý đến hình ảnh bà Triệu mặc giáp vàng, oai phong cưỡi voi trắng đi tuần tra. Hắn nghe lính của mình kể lại với sự run rẩy về uy danh của vua bà. Lục Dận hiểu ra ngay, đội quân này đang chiến đấu bằng lòng căm thù và tinh thần. Dùng sức mạnh đơn thuần để đối chọi lúc này, chẳng khác nào lấy trứng chọi đá. Lục Dận nói với viên phó tướng, giọng thản nhiên. Hạ lệnh, không vội đánh. Cứ cho quân vây hãm, dựng đồn lũy, cắt đường tiếp tế của chúng. Viên phó tướng ngạc nhiên. Tướng quân, chúng ta có 8.000 lính tinh nhuệ, sao không? Lục Dận quay lại, đôi mắt ti hí của hắn lóe lên một tia độc địa. Ngươi thì biết gì? Lấy lửa không thể dập lửa. Muốn thắng ngọn lửa này, phải dùng nước bẩn, hoặc làm cho nó tự lụi tàn từ bên trong. Ngay vào đêm đó, trong một khu rừng nhỏ bên ngoài trại nghĩa quân, một bóng đen lén lút gặp một người. Đó là một thuộc tướng của bà Triệu, một kẻ đã tỏ ra có lòng tham lam, bất mãn vì không được trọng dụng bằng những người khác. Tên mật thám của Lục Dận đẩy ra một rương nhỏ. Chiếc rương bật mở dưới ánh trăng vàng bạc sáng lóa. Lục tướng quân nói, ngài là chim ưng, sao lại phải cam chịu là gà dưới trướng một con đàn bà? Chỉ cần ngài trong trận chiến tới, mở cho chúng tôi một con đường nhỏ. Cả Cửu Chân này sẽ là của ngài, chứ không phải chỉ là chức thứ sử còn con. Viên thuộc tướng mắt sáng rực, vội vàng ôm lấy rương vàng. Cùng lúc đó, một kế hoạch khác được tung ra. Lục Dận cho người trà trộn vào các chợ, các làng mạc, phao tin đồn. Chỉ vài ngày sau, trong trại nghĩa quân, những lời xì xào bắt đầu xuất hiện. Hai người lính đang nghỉ ngơi, thì thầm với nhau. Này, ông có nghe gì không? Người ta đồn, Hào trưởng Quốc Đạt thực ra không phục em gái mình đâu. Ông ấy làm anh, mà phải ở dưới trướng em gái, nên bất mãn lắm. Ở một góc khác, vài nữ binh đang lo lắng. Họ nói, con voi trắng của tướng quân không phải là thần voi, mà là yêu thú. Tướng quân đã dùng yêu thuật để điều khiển nó.
Chúng ta đi theo bà, lỡ sau này bị trời phạt thì sao? Những tin đồn nhảm nhí vô căn cứ, nhưng lại có sức chia rẽ ghê gớm. Chúng như một thứ thuốc độc, âm thầm ngấm vào nội bộ nghĩa quân, làm lung lạc ý chí và chia rẽ tình đoàn kết vốn có. Từ trên đồn cao, Lục Dận nhìn thấy sự sao động nhỏ trong doanh trại của bà Triệu. Hắn mỉm cười, nụ cười của một kẻ giăng lưới, biết rằng con mồi đã bắt đầu tự làm mình rối loạn. Chương 7. Bảo toàn khí tiết. Thứ thuốc độc của Lục Dận đã bắt đầu ngấm. Tin đồn chia rẽ, sự mua chuộc hèn hạ đã làm lung lạc một bộ phận nghĩa quân. Tinh thần đoàn kết sục sôi ban đầu đã bắt đầu có những vết rạn. Nhận thấy thời cơ đã đến, Lục Dận, con rắn độc thâm hiểm, cuối cùng cũng quyết định ra đòn tổng tấn công. Hắn không cần thêm mưu mẹo nữa, giờ là lúc hắn dùng 8.000 quân tinh nhuệ, được trang bị đầy đủ, để nghiền nát đội quân non trẻ và mỏng của bà Triệu. Cuộc chiến diễn ra vô cùng ác liệt. Tiếng trống trận, tiếng hò reo, tiếng binh khí va vào nhau chát chúa vang dội cả một góc trời. Quân Ngô, với đội hình chuyên nghiệp, dàn ra như một gọng kìm sắt, từ từ siết chặt lấy nghĩa quân. Quân ta, dù chiến đấu bằng tất cả lòng dũng cảm, vẫn không thể bù đắp được sự chênh lệch quá lớn về quân số, vũ khí và kinh nghiệm trận mạc. Bà Triệu, trong bộ giáp vàng, cưỡi con voi trắng một ngà, tả sung hữu đột, xông thẳng vào trung tâm địch. Thanh kiếm báu trong tay bà lóe lên liên tục, nhuộm đỏ máu quân thù. Bà gầm lên, cố gắng vực dậy tinh thần cho nghĩa quân. Con voi trắng cũng gầm rống, dùng vòi quật, dùng ngà hút, tạo ra một khoảng trống xung quanh bà. Thấy không thể dùng sức mạnh thông thường để cản bước nữ tướng, Lục Dận, kẻ luôn quan sát từ xa, nhếch mép cười một nụ cười tàn độc. Hắn vẫy tay. Một đòn tâm lý chiến bẩn thỉu nhất, thô bỉ nhất được tung ra. Từ hai cánh quân Ngô, hàng trăm tên lính bỗng cởi phăng quần áo, trần truồng xông ra trận. Chúng vừa múa may vũ khí, vừa gào thét những lời tục tĩu, nhằm vào các nữ binh trong hàng ngũ nghĩa quân. Sự thô bỉ này lập tức có tác dụng. Các nữ binh, vốn trọng danh dự, bỗng chốc bị cú sốc tinh thần làm cho sững sờ, sự ghê tởm lấn át cả ý chí chiến đấu, khiến họ theo bản năng quay mặt đi, hoặc che mắt, để lộ ra những sơ hở chết người. Khốn nạn. Bà Triệu gầm lên, tiếng gầm như xé toạc lòng ngực. Bà nhận ra mưu kế thâm độc của Lục Dận. Tất cả nữ sĩ tập trung, đừng để bọn chúng thừa cơ. Cùng ta đánh tan lũ đê hèn này. Bà thúc voi xông thẳng vào đám quân lính trần truồng, chém giết không nương tay. Nhưng đã quá muộn, đội hình đã rối loạn. Chính trong lúc hỗn loạn đó, bi kịch đã xảy ra. Triệu Quốc Đạt, người anh trai luôn sát cánh bên bà, đang chỉ huy một cánh quân cố gắng đánh xuyên vòng vây của giặc, hòng tạo ra con đường máu thoát thân. Thì bỗng nhiên, tên thuộc tướng đã bị Lục Dận mua chuộc ban đêm, bỗng nhiên quay giáo, đâm lén ông từ phía sau. Cùng lúc đó, từ trên cao, hàng loạt mũi tên của quân Ngô cũng nhắm vào vị chỉ huy. Triệu Quốc Đạt cảm thấy một cơn đau nhói ở ngực. Ông sững lại, nhìn xuống mũi giáo vừa xuyên qua giáp. Ông quay lại, ánh mắt không phải là sự đau đớn vì vết thương, mà là sự bàng hoàng tột độ khi chạm phải ánh nhìn lạnh lùng của kẻ mà ông từng coi là huynh đệ. Giữa chiến trường huyên náo, bà Triệu như cảm nhận được điều gì. Bà quay đầu lại, và bà thấy khoảnh khắc Triệu Quốc Đạt ngã xuống ngựa. Một giây, thế giới xung quanh bà như ngưng lại. Tiếng hò reo, tiếng binh khí, tất cả biến mất. Chỉ còn lại hình ảnh người anh trai, người đồng chí duy nhất của bà ngã gục trên vũng máu. Anh. Bà gào lên một tiếng xé lòng, âm thanh bi thương đến mức dường như làm lu mờ cả tiếng binh khí ồn ào xung quanh. Cơn đau đớn tột cùng biến thành sự cuồng nộ. Bà thúc voi trắng, điên cuồng lao về phía anh trai, chém giết tất cả những kẻ cản đường. Nhưng đã quá muộn. Quân Ngô đã ập đến, vây kín lấy thi thể ông. Trận chiến đã kết thúc. Nghĩa quân tổn thất nặng nề, lòng quân tan nát. Bà Triệu nước mắt hòa máu, ra lệnh rút quân. Đoàn quân thất thểu, mệt mỏi, mang theo nỗi đau mất chủ tướng, lui về cố thủ tại núi Tùng, nay thuộc Hậu Lộc, Thanh Hóa. Giặc Ngô, do Lục Dận chỉ huy, bủa vây tứ phía. Chúng không tấn công, mà dựng trại, quyết tâm vây hãm cho đến khi nghĩa quân chết đói, chết khát. Tiếng hò reo, chửi bới của chúng vọng lên núi Tùng cả ngày lẫn đêm. Đêm cuối cùng, trên đỉnh núi Tùng, gió rít từng cơn lạnh buốt. Bà Triệu đứng một mình, trong bộ giáp vàng đã nhuốm máu,
nhìn về phía Cửu Chân Sa Sâm, nơi quê nhà của bà. Bà biết không thể phá vòng vây, lương thực đã cạn, quân lính đã kiệt sức. Bà không khóc nữa, ánh mắt bà bình thản nhưng cương quyết. Bà thà chết, chứ quyết không để sa vào tay giặc, quyết không để chúng làm nhục khí tiết của một nữ tướng. Bà nhìn thanh gươm báu trong tay, thanh gươm đã cùng bà chém giặc, thanh gươm của cha bà để lại. Lời thề chém cá kình Biển Đông lại vang vọng bên tai bà. Ta không thể để chúng bắt. Bình minh ló dạng, nhuộm đỏ cả bầu trời phương Đông. Màu đỏ ấy rực rỡ và bi tráng như chính dòng máu anh hùng sắp đổ xuống để giữ gìn khí tiết. Nhụy Kiều tướng quân Triệu Thị Trinh, nữ vương của Cửu Chân, đã lựa chọn con đường cuối cùng để bảo toàn khí tiết. Bà ngước nhìn non sông lần cuối, rồi tuẫn tiết trên đỉnh núi Tùng. Năm đó, bà mới ngoài 20 tuổi, độ tuổi đẹp nhất của đời người đã hóa thành bất tử. Chương 8, bất tử cùng non sông. Gió trên đỉnh núi Tùng đã ngừng gào thét, chiến trường im bặt tiếng binh đao, chỉ còn lại sự tĩnh lặng rợn người. Khi quân của Lục Dận dè dặt tràn lên đỉnh núi, chúng không thấy một bóng người nào còn sống. Chúng chỉ thấy thi thể của Nhụy Kiều tướng quân, vẫn đứng thẳng tựa vào vách đá, tay vẫn nắm chặt chuôi kiếm, đầu ngẩng cao kiêu hãnh nhìn về phía trời xanh. Dù đã trút hơi thở cuối cùng, nhưng cái uy của bà vẫn khiến đám lính Ngô run rẩy, không dám bước tới gần. Lục Dận cưỡi ngựa lững thững đi tới. Hắn nhìn người con gái trẻ tuổi, người đã khiến cả triều đình nhà Ngô mất ăn mất ngủ, người đã khiến hắn phải dùng đến những mưu kế đê hèn nhất mới thắng nổi. Trong ánh mắt thâm hiểm của hắn, lần đầu tiên sự ngạo mạn biến mất, thay vào đó là một nỗi ám ảnh. Hắn nhận ra rằng, dù hắn đã thắng trận chiến này, nhưng khí phách của người con gái trước mặt đã đánh bại hắn về mặt tinh thần. Hắn thở dài, quay đầu ngựa. Kẻ này tuy là phận nữ nhi, nhưng khí khái anh hùng e rằng ngàn vạn đấng nam nhi cũng không bị kịp. Ta kính trọng kẻ anh hùng, truyền lệnh, không được xâm phạm thi thể. Đêm đó, lợi dụng lúc quân Ngô Lơ là ăn mừng chiến thắng, những người dân Cửu Chân còn sống sót đã bí mật lên núi. Họ gạt nước mắt, lặng lẽ mang thi hài của vua bà đi. Họ không chôn cất bà trong những ngôi mộ vô danh lạnh lẽo, mà an táng bà ngay trên đỉnh núi Tùng, nơi bà đã chọn để hóa thân vào non sông. Một ngôi đền nhỏ được dựng lên vội vã, đơn sơ bằng tranh tre, nứa lá ngay tại nơi bà tuẫn tiết. Dù quân Ngô nhiều lần lùng sục, tìm cách phá bỏ, nhưng nhân dân vẫn một lòng bảo vệ, hương khói quanh năm không dứt. Mây trắng ngàn năm vẫn bay trên đỉnh núi Tùng, cuốn theo bụi thời gian và những thăng trầm của lịch sử. Cỏ cây trên núi Tùng đã bao lần thay lá. Những vết tích của trận chiến năm xưa đã bị rêu phong phủ lấp. Ách đô hộ của nhà Ngô rồi cũng tan thành mây khói theo dòng chảy lịch sử. Nhưng ngọn lửa mà bà Triệu thắp lên thì chưa bao giờ tắt. Hàng ngàn năm sau, vào một buổi chiều xuân, nắng vàng trải nhẹ trên sườn núi Tùng, một người mẹ trẻ dắt tay đứa con trai nhỏ leo lên những bậc đá rêu phong dẫn lên ngôi đền, nay đã được tu sửa khang trang, uy nghiêm. Đứa bé ngước đôi mắt to tròn nhìn lên bức tượng thờ trong đền. Tượng tạc một người phụ nữ trẻ, khuôn mặt đẹp tựa hoa, nhưng ánh mắt cương nghị, mình mặc áo giáp vàng, cưỡi trên lưng voi trắng. Đứa bé hỏi, Mẹ ơi, đây là ai vậy ạ? người mẹ mỉm cười, cúi xuống xoa đầu con, giọng nói tràn đầy tự hào và tôn kính. Con trai à, đây là vua bà. Ngày xưa, khi đất nước ta còn chìm trong đêm tối nô lệ, chính người đã đứng lên, cưỡi voi trắng một ngà, đánh đuổi giặc ngoại xâm. Ánh mắt của người mẹ nhìn về phía biển Đông xa xăm, như đang hồi tưởng lại hào khí năm nào, chỉ nhẹ nhàng nhắc lại lời thề bất hủ. Người từng nói, tôi muốn cưỡi cơn gió mạnh, đạp luồng sóng dữ, chém cá kình ở biển Đông, quét sạch bờ cõi, để cứu dân ra khỏi nơi đắm đuối. Tiếng gió ngàn trên đỉnh núi Tùng như hòa theo lời kể của người mẹ, vi vu khúc tráng ca bất hủ. Cuộc khởi nghĩa bà Triệu tuy thất bại, nhưng tinh thần bất khuất ấy đã trở thành mạch ngầm chảy mãi trong lòng dân tộc. Bà đã chứng minh rằng, dù kẻ thù có mạnh đến đâu, dù mưu mô quỷ quyệt thế nào, cũng không thể khuất phục được ý chí của người Việt, không thể dập tắt được khát vọng độc lập tự do. Tên tuổi của Triệu Thị Trinh, Nhụy Kiều tướng quân, mãi mãi được lịch sử ghi tạc bằng những dòng chữ vàng chói lọi, đứng sau hai bà Trưng, như một tượng đài bất tử, mãi mãi trường tồn cùng hồn thiên sông núi.